bài thơ năm cũ đâu rồi, cho anh xin lại mảnh đời ngây thơ. Bài thơ em đợi em chờ, năm năm mới đó bây giờ Mai Đình em. Anh Chí ơi, kể từ nay em không còn sợ cô đơn. Bên anh em trọn đời săn sóc yêu thương, buồn vui năm tháng anh sẽ thấy ở bên em. Còn có một Mai Đình, người mà tôi bỏ quên suốt quãng đời đau khổ. Những chuỗi ngày còn lại, anh cho em là hạnh phúc lắm rồi. Chẳng bảo ngâm hoàng vừa thôi qua biển cát, chỉ đem khô khan vào lòng sa mạc để tìm tiêu tan sụp đổ thành quách quy nghi trầm mặc như còn nhớ tên là Mạc Tử. Khi anh về sống lại với quê hương, gần nửa đời người anh yêu bạn tha phương, anh đã bỏ quên tên mình trong trí nhớ. Cái tên mà đối với quê hương không còn xa lạ, mà đã in sâu trong lòng da của Mai Đình. Rằng anh đâu phải không, phải mà anh đã tệ bạc với em suốt quãng đời con nhớ.
xuân thờ anh đem hết cho người ta. Giờ tàn thuế em xin nhận về làm bao dân, chắc chẳng còn ai đến đây mà dành dân. Không lẽ đợi em mãi chỉ vô thiệt thôi. Anh chị, em đương thương bên cạnh anh đây 7-8 năm nay mới thấy được vui như nhau. Mai đình ơi, em đừng nói gì hơn nữa, đầy đủ lắm rồi nghe cuộc tương ngộ đã. Phải hàng mắt tử chỉ là một bút danh, người đời có thể bỏ quên khi nguồn thơ đã cạn. Khi anh không còn tâm huyết ca ngợi dần dần xa, khi anh đã là phế nhân giới kiếp sống tận nguyện. Bắt việc là cái tên nguyện trọng chi của anh, cái tên anh bỏ quên em đem vào hồn chinh. Thật sự bây giờ anh nói tiếng